So, yeah, when I was 15, I just started going to the bathroom 8, 9, 10 times a day, not digesting any food because my GI tract is like literally just attacking itself. It's very weird. Your immune system in your gut thinks your gut is a foreign invader, and so it just starts attacking itself, which if you're just using the bathroom 10 times a day, not digesting food, that's why you drop weight rapidly, and it hurts like crazy because it gets very inflamed, and it feels like someone's stabbing you in the gut with like a knife constantly when it's really, really bad, which is what I had. So I lost 50 pounds, which is crazy because I was already relatively lanky. Bạn có biết YouTuber nổi tiếng nhất thế giới, MrBeast, người có thể chi hàng triệu đô la cho một video, lại đang phải chiến đấu với một căn bệnh quái ác từ năm 15 tuổi không? Nhưng đây không phải là một chứng đau bụng thông thường, đây là bệnh Crohn, một cuộc nội chiến mà trong đó hệ miễn dịch của chính bạn quay sang tấn công và đục khoét đường ruột của bạn, có thể dẫn đến tắc ruột, rò rỉ và thậm chí là phẫu thuật cắt bỏ một phần cơ thể. Vậy bệnh Crohn có nguy hiểm không và triệu chứng là gì? Điều trị như thế nào? Nó có nhiều biến chứng không? Và tên lượng MrBeast sẽ như thế nào? Tôi là Dr. Minion, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu, và hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu căn bệnh này. Chắc hẳn nhiều người trong chúng ta đều biết đến Jimmy Donaldson hay MrBeast, một chàng trai trẻ đầy năng lượng, người tạo ra những video từ thiện và thử thách đáng kinh ngạc. Nhưng đằng sau nụ cười và sự hào phóng đó là một cuộc chiến thầm lặng mà Jimmy đã phải đối mặt từ khi còn là một thiếu niên. Năm 15 tuổi, cậu được chẩn đoán mắc bệnh Crohn. Trong gần một thập kỷ, Jimmy đã xoáy sờ với căn bệnh của mình. Nhưng giờ đây, khi bước vào giai đoạn cuối của tuổi 20, cậu ấy đang tiến vào một giai đoạn mà rất nhiều bệnh nhân Crohn lần đầu tiên trải qua những đợt bùng phát đủ nghiêm trọng để làm gián đoạn cuộc sống. Đây là một thời điểm quan trọng, một ngã rẽ quyết định đến chất lượng sống trong nhiều năm tiếp theo. Câu chuyện của MrBeast là một lời nhắc nhở mạnh mẽ. Căn bệnh này không chừa một ai, dù bạn giàu có hay nổi tiếng đến đâu. Nhưng nó cũng là một câu chuyện của hy vọng. Việc hiểu rõ kẻ thù của mình, tách nó diễn biến, cách điều trị và triển vọng lâu dài chính là cách chắc chắn nhất để biến sự lo lắng thành hành động mạnh mẽ. Vì vậy, hôm nay hãy cùng tôi bắt đầu hành trình này. Bệnh Crohn là một loại bệnh viêm ruột. Căn bệnh này sẽ gây viêm lớp niêm mạc đại tràng và đường tiêu hóa, khiến người bệnh tiêu hóa rất khó khăn. Hãy tưởng tượng đường ruột của bạn là một quốc gia yên bình. Bỗng một ngày, đội quân bảo vệ quốc gia đó, tức hệ miễn dịch, bị lỗi hệ thống. Thay vì tấn công giặc ngoại xâm như vi khuẩn, virus có hại, chúng lại quay sang tấn công chính những người dân của mình, tức lớp niêm mạc lót bên trong đường ruột. Đây không phải là một cuộc chiến ngắn ngủi, nó là một tình trạng viêm mãn tính, có nghĩa là nó kéo dài dai dẳng, gần như cả đời. Cuộc tấn công này tạo ra các vết loét sâu, không liên tục, giống như những vết bom rải rác. Vết loét mề có thể ăn sâu, xuyên qua cả thành ruột, gây ra những biến chứng cực kỳ nguy hiểm mà chúng ta sẽ nói đến sau. Và cuộc chiến này có thể xảy ra ở bất kỳ đâu trong lãnh thổ đường tiêu hóa, từ miệng cho đến hậu môn. Nhưng phổ biến nhất là ở phần cuối của ruột non và đoạn đầu của đại tràng. Bệnh Crohn có nguy hiểm không? Về cơ bản, bệnh Crohn có khả năng diễn biến nguy hiểm, nhưng tỷ lệ này là thấp. Đa phần Crohn gây ra các triệu chứng mãn tính và không liên tục. Theo các nghiên cứu trên hơn 1.000 người bị căn bệnh này, 20% số bệnh nhẹ có triệu chứng thuyên giảm dần. Các biến chứng nguy hiểm bao gồm hẹp ruột, giò, áp xe, viêm nhiễm đa cơ quan, với tỷ lệ xảy ra khoảng 50% sau 20 năm kể từ khi phát bệnh. Với MrBeast, anh ấy phát hiện bệnh năm 15 tuổi, vậy thời gian mệt mỏi và nặng nhất với anh ấy là khoảng 30 năm tuổi. Căn bệnh này không phải là căn bệnh chết người nguy hiểm ngay lập tức, tuy nhiên nó gây ra sự khó chịu, ăn uống hấp thu kém, liên tục rối loạn tiêu hóa và đau bụng gây ra giảm chất lượng sống của MrBeast. Phát hiện căn bệnh Crohn như thế nào? Chẩn đoán bệnh Crohn chủ yếu dựa trên triệu chứng lâm sàng, các xét nghiệm máu và hình ảnh nội soi đại tràng, ruột. Các triệu chứng của bệnh Crohn bao gồm đau bụng, tiêu chảy mãn tính là triệu chứng phổ biến nhất vì ruột của bệnh nhân bị viêm liên tục, khả năng hấp thụ thức ăn kém. Các triệu chứng khác gồm mệt mỏi, giảm cân, sốt. Ngoài ra nếu diễn biến nặng, có thể gặp thêm các triệu chứng khác do nhiễm khuẩn xuyên thành, viêm nhiễm các nội tạng xung quanh như viêm bàng quang, viêm phúc mạc, lỗ rỉ ruột, áp xe. Tuy nhiên các triệu chứng này gặp trong rất nhiều bệnh lý về đường tiêu hóa. Vì vậy chẩn đoán cần phân biệt nhiều bệnh và kết hợp thêm xét nghiệm máu,
Hình ảnh nội soi. Xét nghiệm máu bệnh nhân Crohn có thể xuất hiện giảm hồng cầu máu, rối loạn điện giải, chức năng gan thận, CRP tăng, thể hiện tình trạng viêm, thiếu sắt, vitamin D và vitamin B12 trong máu. Nội soi. Kết quả nội soi các bạn có thể thấy như hình ảnh đặc trưng này. Đặc điểm tổn thương gồm các vết loét khu trú liền kề với các vùng niêm mạc ruột bình thường cùng các thay đổi hình dạng niêm mạc ruột trông giống các khối phì đại giống polyp. Nếu không được kiểm soát tốt, tình trạng viêm kéo dài sẽ gây ra sẹo, làm thay đổi cấu trúc của đường ruột và dẫn đến các biến chứng nguy hiểm. Hẹp ruột. Hãy tưởng tượng đường ruột của bạn là một đường ống. Sẹo do viêm làm đường ống bị hẹp lại, gây ra tắc nghẽn. Thức ăn không thể đi qua, gây ra nôn mửa và những cơn đau dữ dội. Giò. Vết loét có thể ăn sâu, đục thủng cả thành ruột và tạo ra một đường hầm bất thường nối ruột với các cơ quan khác như bàng quang, gây nhiễm trùng tiểu. Da, tạo ra một lỗ giò chảy đình mủ hoặc là các quai ruột khác. Áp xe. Khi đường giò bị bịt lại thì mủ sẽ tích tụ tạo thành một túi nhiễm trùng lớn trong ổ bụng, gây ra sốt cao và đau dữ dội, có thể đe dọa tính mạng. Tăng nguy cơ ung thư đại tràng. Sau nhiều năm bị viêm hoạt động ở đại tràng, nguy cơ ung thư sẽ tăng lên. Vậy điều trị bệnh Crohn ra sao? Mục tiêu của chúng tôi là dập tắt đợt bùng phát, duy trì hòa bình lâu dài và ngăn ngừa biến chứng. Đa phần bệnh Crohn là diễn biến mãn tính và có 20% nhẹ, vì vậy điều trị triệu chứng là chủ yếu. Các bác sĩ sẽ cho anh chị dùng thuốc kháng sinh, giảm đau, giảm viêm, chống rối loạn tiêu hóa và ức chế miễn dịch nếu nặng. Khi bệnh nặng lên và có các biến chứng như viêm phúc mạc, lỗ rỉ ruột, áp xe, tắc ruột, thậm chí tiến triển thành ung thư, vân vân, thì phẫu thuật là biện pháp bắt buộc phải thực hiện. Trong trường hợp MrBeast, anh ấy có rất nhiều tiềm và tôi chắc chắn các bác sĩ điều trị cho anh ấy là những người giỏi nhất. Cầu mong những điều tốt nhất sẽ đến với MrBeast. Và nếu bạn gặp vấn đề về sức khỏe, không còn thấy cương cứng buổi sáng, click vào video này